bạn, mình là Kim Minh, còn kế bên mình là Mười Mười. Hôm nay là hai đứa mình sẽ giới thiệu cho các bạn làm mà cục slime rất là đơn giản, chỉ cần một vài bước thôi. Cái này ở nhà ai cũng có hết. Những dụng cụ như sau là chai nước, một chai nước. Đây là hồ, một chai hồ thôi cũng được. Chúng ta sẽ cần dung dịch rửa miệng nha. Và hai hũ đựng, một hũ sẽ là đựng nước với dung dịch rửa miệng và một hũ sẽ đựng hồ. Nếu mà bạn là nhà nào có điều kiện hơn sẽ làm thêm màu và hai cây để khuấy. Các bạn khỏi cần lấy ống hút cũng được. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy một chai hồ ra. Chai hồ dưới đây đủ lên làm slime rồi. Chúng mình sẽ bỏ vào một cái hố. Một cái hố màu trắng. Sao như có một sự trục trặc nhẹ nha các bạn. Mong các bạn không bỏ qua cho video nó có sai sót gì, mong các bạn bỏ qua cho. Em của tụi mình nó không có quậy quá. Nó quậy quá. Rồi chúng ta đã bỏ hết một chai hồ rồi ha. Chị tay nó lấy còn nó trộn. Rồi chúng ta đổ đây, khuấy đều lên. Rồi để qua một mùa lấy của rồi chúng ta sẽ một miếng nước vô nha. Chúng ta sẽ một cái chén này là cho như là một cái chén này hai phần. Chúng ta sẽ bỏ 1/2. Chúng ta sẽ nhỏ 5 giọt dung dịch rửa miệng vô. Đây. Giọt đúng 5 giọt nha. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Rồi chúng ta sẽ dùng ống hút khuấy đều cái nước lên, khuấy đều nước lên. Chúng ta đổ nước với dung dịch rửa miệng vô. Đây là hồ. Đừng khuấy lên. Hồi nãy nè các bạn. Chúng ta sẽ khuấy nó lên ha. Ôi! Trời. Rồi, khuấy vừa thôi ha các bạn. Rồi cái hồi nãy thì có sự trục trặc bụi á. Thiệt luôn á bụi. Nó hơi bị dính vô tay mình tí ha. Không sao. Rồi sau đó không sao đâu. Chúng mình đổ này vô. Chúng ta sẽ đổ cái nước mà của dung dịch rửa miệng vô. Rồi chúng ta sẽ khuấy lên. Khuấy lên là đó, chúng ta đã ra thành công rồi nè. Gần thành công luôn. Gần một ít thành công luôn. Rồi mà chúng ta còn xíu hồ này. Chúng ta sẽ cầm thêm một miếng dung dịch rửa miệng nữa. 2 giọt. Còn hồ không? Còn xíu hồ. Đổ vô luôn đi. Đổ vô. Đổ vô. Khuấy đều lên ha. Khuấy đều lên chúng ta sẽ ra được nè. Càng nhiều hồ càng tốt nha các bạn. Càng nhiều hồ càng tốt. Ở đây mình sẽ dùng có 1 chai. Nếu các bạn có điều kiện thêm thì các bạn sẽ dùng 5 hoặc 6 chai. Có khi 2 chai luôn cũng được. Khuấy lên. Có thể làm slime khổng lồ luôn. Điều kiện hơn thì làm màu. Cho thêm chút màu mèo. Đó, nó ra rồi đó. Đừng xong. Đây là các bạn, nó như giọt nước luôn. Đó là slime rồi. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ khuấy đưa cục slime lên. Đây là cục slime hồi nãy mình mới vừa làm luôn. Đây, đến thành chúng ta đã ra cục slime rồi. Ôi, rớt rồi. Nó rất là trơn ha các bạn ha. Chúng ta sẽ khuấy đều lên một chút nữa. Rất là trơn luôn. Nên các bạn cẩn thận nha. Các bạn cũng ủng hộ cho mình nha. Nó chạy rất là ghê. Đó, nhưng mà không dính tay luôn. Rồi chúng ta ra được cục slime. Cái này á, các bạn chơi á thì nó cứng lại, nhưng mà khi ngâm vô nước nó hơi trơn thôi, để hồi mình hết nước cho tất cả. Chúng ta đã ra được cục slime rồi. Nhìn nó rất là đẹp. Đây là tụi mình sẽ làm ra slime trong suốt. Còn nếu mà các bạn nào mà có điều kiện hơn thì lúc mà đổ hồ vô cái khay này nè, là chúng ta sẽ bỏ thêm một miếng màu vào và khuấy đều lên rồi đổ nước kia vô. Có thể làm bằng màu lông cũng được nha các bạn. Chúng ta đã ra được cục slime rồi. Rất dễ thương nha. Đây, đẹp quá.
đây là cục slime cũ hồi nãy chơi sẽ dơ, nên mình khuyến khích cho các bạn là làm thêm màu để cho nó dễ thương hơn. Hy vọng là của các bạn sẽ làm thành công hơn của mình nha, không dơ. Cái này nè các bạn, làm slime như này là làm rất là thành công, 100% sẽ thành công. Nhưng tùy theo mỗi bạn nha, mỗi bạn sẽ có màu thêm màu, và mỗi bạn sẽ có rất là nhiều hồ. Mình mong các bạn bỏ nhiều hồ lên, đừng giống như mình ít quá Nên cục slime thì có bé tí à. Sau này mình sẽ rút kinh nghiệm thêm. Mong các bạn nhớ subscribe, đăng ký kênh Kim Channel và cho một like hoặc share. Thì thôi, xin cảm ơn, nhớ comment nha. Tạm biệt và các bạn ở video sau.